Lâm Canh Tân lội ngược dòng đạt nhiều vinh quang mới ở tuổi 36. Trong chương huy hoàng tháng 4 năm 2024, Lâm Canh Tân 36 tuổi đã phản công thành công với màn trình diễn tuyệt vời, Du Hành cùng Phượng Hoàng. Động lực tăng trưởng người hâm mộ của anh đã vượt qua Triệu Lệ Dĩnh và anh thống trị danh sách tìm kiếm nóng theo những cách đổi mới. Này, một đoạn video được studio chia sẻ đã thu hút nhiều sự chú ý, nhận được nhiều lời khen ngợi, với số lượt thích vượt mốc 3 triệu và số lượt xem đạt mức đáng kinh ngạc 10 triệu, chứng tỏ sự nổi tiếng và sức hút vô song của anh. Một tháng trước, mức độ nổi tiếng trên mạng của Lâm Canh Tân vẫn còn chậm chạp, nhưng giờ đây, giá trị thương mại của anh đã tăng vọt. Cư dân mạng đã ca ngợi anh là một nhân vật chính quyến rũ, thậm chí còn gây ra những tương tác và thảo luận sôi nổi với người hâm mộ. Tại buổi phát sóng trực tiếp của Chen He, sự nhiệt tình của người hâm mộ tăng cao đến mức họ đổ xô vào và nhiệt tình kêu gọi, chúng ta hãy cùng nhau đi, Lin Go, tôi mong chờ sự hợp tác ngầm của bạn. Triệu Lệ Dĩnh được mệnh danh là người châm ngòi cho nam chính, nhưng không phải sự hợp tác nào cũng có thể tạo nên kỳ tích. Ví dụ, vai Shin Chu Sen Jun có thể sẽ không mấy bắt mắt nếu không có màn trình diễn xuất sắc của cô ấy. Màn trình diễn của cô ấy mượt mà và trôi chảy, sự dịu dàng và ngưỡng mộ trong mắt cô ấy cũng như những biểu cảm và chuyển động tinh tế của cô ấy đều được thể hiện vừa phải. Đây là nét quyến rũ độc đáo của cô ấy. Đối với nhiều diễn viên, có được một bộ phim bom tấn là một điều may mắn, còn có nhiều cơ hội nổi tiếng là một điều may mắn của số phận. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân đã trở nên nổi tiếng 3 lần một cách kỳ diệu, điều này dường như bộc lộ vai trò tinh tế của may mắn trong thành công. Bắt đầu từ tác phẩm đầu tiên, Step by Step, mặc dù được Tangren Film and Television đầu tư rất lớn và Palace Lockhart của Yoo Chung dẫn đầu, Cai Yeong đã dựa vào quyết tâm vững chắc và sáng tạo với góc nhìn độc đáo, và cuối cùng đã làm được điều này. Bộ phim nổi bật và chứng minh sức mạnh của sự may mắn và chăm chỉ. Những ý tưởng mới đang đến. Chúng tôi tích cực mời những người hâm mộ sách tham gia sâu vào toàn bộ quá trình, không chỉ cho phép họ trở thành một phần của quá trình sáng tạo mà còn có quy trình tuyển chọn độc đáo cho những cảnh nổi tiếng. Về phần cuối cùng, nhiều phiên bản đã được tạo ra một cách cẩn thận chỉ để đáp ứng sự mong đợi và yêu thích đa dạng của mọi người. Trong thời kỳ hoàng kim của năm cuối đại học, Lâm Canh Tân đã dẫn đầu và tạo thành công nhân vật nổi tiếng thập tứ sư. Mặc dù Minh Minh Ruosi chưa bao giờ thể hiện sự chân thành của mình với anh trong vở kịch, nhưng sự vướng mắc về tình cảm của khán giả vẫn khó có thể buông bỏ. Anh ấy thể hiện một chàng trai trẻ anh hùng và dũng cảm ngay từ đầu, nhưng sau đó cốt truyện chuyển sang một nhân vật bất chấp thời tiết, suy sụp nhưng vẫn quyến rũ. Đôi lông mày sắc sảo, đôi mắt đầy sao và khí chất cao quý bẩm sinh khiến anh chắc chắn giành được vầng hào quang cá tính bắt mắt nhất so với Woo Chi Long và Chung Jae In. Sau khi gặp phải lời từ chối lịch sự của Nhược Hy, anh mỉm cười nhẹ nhàng với vẻ mặt cô đơn. Trong cảnh Nhược Hy qua đời, cảnh khóc đầy tình cảm đã thể hiện sự chân thật và sức mạnh không gì sánh bằng. Mỗi giọt nước mắt đều thể hiện sự đau buồn vô tận và sự bất đắc dĩ đối với cô. Diễn xuất vô cùng cảm động. Khi ra mắt sân khấu, anh nhanh chóng giành được sự chú ý nhiệt tình của khán giả và giành được Grand Slam của tất cả các giải thưởng tân binh năm đó, có thể gọi là đỉnh cao vinh quang kể từ khi ra mắt. Tuy nhiên, cuộc thuận buồm xuôi gió này không kéo dài được lâu. Khi sự nghiệp của Lâm Canh Tân đang ở đỉnh cao, một mâu thuẫn kịch tính và sâu sắc đã nảy sinh giữa anh và công ty hợp đồng Tangren Film and Television. Sau khi đóng vai nam phụ Trang Lai trong Xoen Xoen Suốt, Chases of the Sky, anh đã dứt khoát từ chối lời mời tham gia phần tiếp theo của Bubu Ching Sin. Đối mặt với nỗ lực giữ chân anh của công ty môi giới, Lin Fang vẫn kiên quyết với bản thân và quyết định rời đi, gây ra một cuộc tranh cãi tinh vi về vòng bạn bè. Sau một thời gian đàm phán, cuối cùng anh đã chấm dứt hợp đồng thành công vào cuối năm 2013 với chi phí phải trả 1,95 triệu đồng tiền bồi thường.
Bước ngoặt quyết định này đã để lại dấu ấn sâu sắc. So với hành trình gian khổ chấm dứt hợp đồng của Chiang Jin-fu, sự phát triển của anh có vẻ suôn sẻ hơn. Giờ đây, anh không chỉ được tự do lựa chọn vai diễn mà còn được đại gia điện ảnh Từ Khắc yêu ái. Anh được ca ngợi là thế hệ mới của Tony Leung Ka-fai không chỉ vì ngoại hình nổi bật, đẹp trai, chính trực mà còn vì tài năng và tiềm năng khiến mọi người tỏa sáng. Dưới sự dẫn dắt của đạo diễn Từ Khắc, cánh cửa lĩnh vực điện ảnh đã mở ra với cô liên tiếp tham gia nhiều tác phẩm nặng ký như Trí tuệ lấy Hồ Sơn và Tam thiếu gia kiếm. Nhờ sự hướng dẫn cẩn thận của đạo diễn, kỹ năng diễn xuất của cô vượt trội so với các bạn cùng lứa. Mặc dù Tam thiếu gia kiếm nhận được nhiều đánh giá trái chiều nhưng cô đã thể hiện thành công nét u sầu sâu sắc, lạnh lùng và hơi hư vô của Tạ Hiểu Phong, để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mọi người. Tuy nhiên, sự nghiệp điện ảnh của Lâm Canh Tân gặp phải hai bộ phim đóng chính liên tiếp đều thất bại ở cả phòng vé lẫn truyền miệng, khiến nguồn phim của anh rơi vào tình trạng xuống dốc nhất định. Mỗi lần đóng một vai quan trọng, anh dường như chỉ là người công chính, một chút thiếu sự hoàn hảo. Vào đúng thời điểm, Chu Treo Biography, giống như ánh bình minh của bình minh, sự quyến rũ của hai nhân vật chính Yoon Jae và Yan Sun, ngoại hình của nhân vật Lin ngày càng trở nên hấp dẫn, giống như một hoàng tử quý phái duyên dáng với phong thái quyến rũ. Khi đó, sự kết hợp của Sing Hye cũng không kém phần hấp dẫn so với Walking with the Phoenix. Cao trào của cốt truyện càng thú vị hơn, hồi hộp ở phần cuối lại càng dang dở khiến người ta phải thở dài. Khi Lâm Canh Tân đang quay một bộ phim nào đó, anh ấy dường như có một mối liên kết không thể tách rời với hồ nước. Anh ấy đã im lặng trong bộ phim đó khoảng 7 năm. Sau đó, bóng dáng của anh biến mất khỏi tầm mắt khán giả trên màn hình. Điều đáng ngạc nhiên là ngay cả khi một bộ phim truyền hình cổ trang đề nghị cho anh số tiền khổng lồ 100 triệu nhân dân tệ để trở lại vai chính, anh vẫn chọn giữ vững ý định ban đầu và làm theo lời dạy của đạo diễn Từ Khắc, theo đuổi sự đổi mới khi tham gia một bộ phim và tiến về phía trước theo sự hướng dẫn của đạo diễn Từ Khắc. Với niềm đam mê bên trong của bạn, đã từ chối sự cám dỗ này. Anh được thảo luận sôi nổi trong quá trình lựa chọn vai diễn trong Kỷ niệm hơn năm. Vì lý do khỏe, Lâm Canh Tân vắng bóng trên màn ảnh một thời gian và chuyển sang kinh doanh, mở tiệm cắt tóc và nhà hàng đồ nướng, thể hiện tài năng đa diện của mình. Tuy nhiên, khi trở lại với những bộ phim truyền hình đô thị như First Encounter, Last Parting, phản hồi về tác phẩm lại không như mong đợi, với rating chỉ 6,8. Trước những lời chỉ trích trên mạng, anh đáp lại một cách hài hước, đùa giỡn, bạn đã xem quá nhiều, dê dễ chịu và sói lớn, phải không? MV ở đây ở đâu? Động thái này gây ra mối lo ngại đáng kể. Trước sự bùng nổ rating ngược từ fan cuồng, loạt phim Pleasant Ghost chịu đòn nặng nề và chỉ trụ được ở mức 5,6 điểm. Sự thật phũ phàng này khiến người sáng tạo vô cùng thất vọng và thậm chí làm lung lay niềm tin vào việc tiếp tục cống hiến hết mình cho điện ảnh và truyền hình. Nếu Triệu Lệ Dĩnh không đưa ra một cành ô liu cho anh thông qua Phượng Hoàng Du Hành, nỗ lực này có thể đã phải đối mặt với nguy cơ thất bại. Đối với một người đàn ông 34 tuổi lần đầu tiên tham gia vào một bộ phim cổ tích, chắc chắn anh sẽ gặp phải những nghi ngờ và chế giễu. Tuy nhiên, trước khi chương trình được phát sóng, mọi người có thể đã mong đợi một màn trình diễn nhạt nhẽo trong một bộ phim cổ trang trung niên, nhưng thật bất ngờ, sau khi chương trình được phát sóng, khán giả đã reo hò, có thể miêu tả là một hiệu ứng thật thơm. Lâm Canh Tân đã khơi lại lòng nhiệt huyết trong sự nghiệp và chứng tỏ việc theo đuổi sự công nhận bằng những hành động thiết thực. Anh không chỉ tích cực quay trở lại Học viện Sân khấu Thượng Hải để theo học các lớp diễn xuất cấp độ thạc sĩ, anh còn tự đặt ra cho mình những thử thách học kịch bản hàng ngày. Về kế hoạch phim truyền hình trong tương lai, anh luôn tuân thủ các nguyên tắc của mình và chỉ chọn những kịch bản thực sự khiến mình cảm động, từ chối tham gia một cách tùy tiện. Phim truyền hình cổ trang nhiều lần giành được nhiều lời khen ngợi.
Việc có thể dẫn đầu xu hướng phim truyền hình hiện đại hay không phụ thuộc vào diễn xuất của nam diễn viên Trung Quốc Siêu Ân trong vai chồng cũ của Lưu Diệc Phi trong The Rose Story. Liệu anh ấy có thể xuất sắc trong vai diễn này như Lôi Gia Âm hay không mới là mấu chốt. Đây là một thách thức khác đối với cách giải thích mới về các nhân vật trung niên.